Good morning. How are you today? Good. So, did you study yesterday? Good. So, have you prepared for the lesson today? Oh, good. So good. Now, let's come to the new lesson. Today, we learn period 25, unit 4, life in the past. Get it started. Life in the past means cuộc sống ở quá khứ. Yes, thank you. Now look at the picture and answer the question, please. Who do you think the people in the picture are? Yes, maybe Will and his father. What do you think the people in the conversation are talking about? Yes, acceptable. How do you understand the title Preserving the Past? Yes, you don't know. Preserving the past means bảo tồn, gìn giữ những giá trị tốt đẹp ở quá khứ ha. Thank you. Now let's come to the new words and the listening task. Chúng ta sẽ qua phần từ mới về phần nghe. To know more about the conversation, để biết rõ hơn về cái cuộc nói chuyện của hai cha con ha, between them. Now first, loudspeaker. Number 2, technological changes. Number 3, tradition. 4, event. 5, a special occasion. 6, express. 7, no doubt. 8, appreciation. 9, surprise. 10, accept. 11, mobile movie team. 12, used to, để thừa oa hoặc là để từng ha. And 13, suppose, cho rằng, tin hoặc nghĩ rằng. Now the first one is, can you remember? Từ đầu tiên là từ gì các bạn? Yes, thank you. Loudspeakers. Rồi ha. Từ thứ hai sẽ là yes. How about number 3? Từ thứ ba thì sao các bạn? Yes. And number 4. Good. 5. Yes. 6. Good. 7. So good. 8. Good. 9. Yes. 10. Seven. 11. Good. 12. And the last one is good.
Now listen and read. Listen to the conversation between Will and father, and then we do the exercises. Listen please. Unit 4. Life in the past. Unit 4. Page 40. Getting started. Activity 1. Listen and read. This is a present for you, son. A kite? How cool. Thank you, Dad. I made it for you, just like your grandfather used to make one for me. Is it a family tradition? Yes, for generations. I love it. So when you were a kid, what did you used to do for entertainment? Oh, it was all very simple back then. We didn't have television or the internet. A mobile movie team used to come once every 2 months, and everyone from the village would be there. The children were always early, trying to get a place near the screen. I suppose it was a special occasion, wasn't it? Sure. I wish there were movie teams like that now. Yeah, it was a lot of fun. Then how did you get to know about the world outside? We had the radio. Actually, only wealthy people did. The whole village used to listen to the news programs through a loudspeaker. Wow, I can't imagine that. I know. The world's changed a lot, son. It's much easier now. Do you miss the past, Dad? I suppose I do. Sometimes I wish I could go back to that time. Now that's the end of the listening, of the conversation. I read the conversation again and answer the questions. One, what is a tradition in Will's family? Tradition means, yes, truyền thống ha. How often did the movie team come to the village? How often? Có thường xuyên không? What did the children used to do when the movie team came to the village? Used to đã từng, yes. Who in the village had the radio? Yes, I ha. And 5. Does Will's father miss the past? What did he say? Miss? Yes, nhớ. Now we have the answers. Giờ chúng ta sẽ xem câu trả lời này. Question 1 này. Fathers make kites for sons. Thế thì theo truyền thống của nhà của em thì cha thường lại làm diều cho con ha, con trai. Ví dụ như là ông nội thì làm cho cha của Nguyên, và bây giờ cha Nguyên làm diều lại cho Nguyên. Question 2. Yes, once every 2 months. 2 months đã là 2 tháng một lần thì đội chiếu phim lưu động sẽ tới chiếu ở tại làng của Nguyên. 3. They used to come early trying to get a place near the school. Vậy thường là các bạn lại đến sớm, họ sẽ đến sớm. Các bạn nhỏ thường đến sớm nè, rồi dành chỗ ngồi mình ở gần màn hình để xem cho rõ ha, coi cho rõ. 4. Only wealthy households, thì chỉ những gia đình có điều kiện giàu có mới có đủ tiền để mua cái đài ha. Còn đa số thì không có điều kiện để mua. 5. Yes, he does. He said, sometimes I wish I could go back to that time. Vậy là cha Nguyên có nhớ quá khứ. Và cha nói là thỉnh thoảng cha ước cha có thể quay lại cái khoảng thời gian là tươi đẹp đó ha.
B. Match the expressions from the conversations with their meanings. Can you add some more expressions with the same means? Yes. Nói cái ý với nghĩa của nó, cái thành ngữ cái câu với cái nghĩa là phù hợp. So number one, how cool. Number two, sure. Number three, wow, I can't imagine that. For I wish I could go back to that time. And A, expression agreement. Có nghĩa là bày tỏ agreement là sự đồng ý. B, expression of wish là bày tỏ điều ước, mong muốn. C, expression of appreciation, bày tỏ sự đánh giá cao. And D, expression surprise, bày tỏ sự ngạc nhiên ha. So we match. Number one, yes, 1C, appreciation. 2, sure. Yes, expression agreement, sự đồng ý ha. Wow, I can't imagine that. Number 3, surprise, ngạc nhiên quá ha. And 4, I wish I could go back to that time. Certainly B, I wish, là bài tỏ mong muốn. Now C, choose suitable expressions from 1B to complete the conversations. What does it mean? Yes, chọn những cái thành ngữ, những câu, những từ phù hợp từ bài tập 1B á để hoàn thành đoạn thoại này. Number one, would you like to participate in this preserving the past project? 2, marriages used to be arranged by parents. 3, I finished my painting log. 4, children used to play outdoors with things they found, like stones or feathers. 5, the time machine in a science fiction novel by H.G. Wells can take people back to the past. 6, it's a tradition in Russia for people to take a bath in a hole dug in the ice at New Year. Now, think over and answer. Number one, yes, the answer is sure. Chắc chắn luôn ha. 2, I can't imagine that. Mình không thể tưởng tượng lại marriages, lại hôn nhân used to be arranged. Hôn nhân mày được cho mình sắp xếp, không tưởng tượng đâu á. Number 3, yes, how cool. Được quá, tuyệt vời quá, ngầu quá ha. 4, I wish I could go back to that time. Ước muốn ha, mong muốn là có thể trở lại, quay về thời đó ha. Yes. 5, time machine, cái máy thời gian. So how cool, ngầu quá, tuyệt vời quá. And 6, I can't imagine that. Không thể tưởng tượng được lại tắm ở trong cái hố nước đóng băng được đào ra thành một cái hố để tắm, quá lạnh luôn. Now go on, tiếp tục ha. Use the words or phrases in the box to complete the sentences.
Now we have 6 phrases. Words or phrases. Loudspeaker, generations, events, technological changes, traditions, and a special occasion. So number 1 is used to make the sound much louder so that many people can hear it from a distance. Sound louder, vậy là âm thanh to hơn. Thì we need vậy thì chúng ta cần yes, a loudspeaker, một cái loa ha, loa phóng thanh. Number 2, every country has its own customs and ở mỗi nước, mỗi quốc gia đều có phong tục về chúng ta thường quen gọi tiếng Việt mình gọi là customs and là phong tục gì đó. Yes, traditions, truyền thống thì mình gọi là phong tục tập quán ha. Number 3, there is always a big gap between the old, sometimes find it difficult to understand the young. Gap, what does it mean? Yes, khoảng cách giữa gì này? The old, người lớn, người già. Sometimes find it difficult to understand, gọi là khó hiểu ha. The young, giới trẻ này. Vậy thì đó gọi là khoảng cách gì này? Yes, generations, khoảng cách giữa các thế hệ. For people in the past were slower in accepting than they are today. In the past, good, ở quá khứ. Con người ở quá khứ thì slower, chậm hơn. In accepting, chấp nhận, giống như con người của hiện tại. Vậy thì không thể bắt kịp đó. Những technological changes, những sự thay đổi về mặt công nghệ ha. Number 5, traditionally weddings and funerals are considered important village in Vietnam. Truyền thống thì weddings, yes, đám cưới, and funerals, đám tang thì được xem như là cái gì đó rất quan trọng ha. Ở Việt Nam mình cái làm quê chính là events, những sự kiện rất quan trọng. Number 6, a wedding is certainly, chạy thẳng luôn ạ. A special occasion là dịp đặc biệt, not only for the bride and groom, không chỉ dành cho cô dâu chú rể, but also for other attendants, mà còn cho những người khác như là friends and relatives. Now we come to the last part of today's lesson của bài hôm nay. In groups, brainstorm some of the events and practices in your area. Make a list and present them to the class. Thì chúng ta sẽ liệt kê ra những cái sự kiện ở quá khứ, những việc làm ở quá khứ rất là quan trọng ha, đã đến nốt rồi. Và sau đó chúng ta sẽ trình bày trợ lớp ở theo nhóm 4 bạn này, groups of 4. Before we start, I give you an example. Thì để cho dễ thì thầy sẽ cho ví dụ. Now, example: women in Huế used to go swimming at the beach fully clothed, to wear fine leaf conical hats, to wear the traditional long dress whenever they went out, to stay at home as housewives. Thì phụ nữ ở Huế thường là khi mà đi tắm á, tắm biển thì bao hồ rất là kỹ, ăn mặc rất là kín đáo, và họ thường là đồ nón lá này, mặc những trang phục dài truyền thống như là áo dài,
khi ra ngoài, về ở nhà thì chăm chút cho gia đình, gọi là tề gia hỗ trợ, trở thành những người hỗ trợ rất là khéo tay. Now, that's the content of today's lesson. Before we stop, I want you to know that we must preserve the fast to make our life a better, or our area a better place, a better life, and prepare. Learn by heart vocabulary and prepare unit 4 a closer look one. Thank you. Goodbye.